Chào các con, hôm nay thì chúng mình sẽ được cô hướng dẫn các bạn công việc lặt vặt ở ngoài nông trại. Cái công việc lặt vặt ở ngoài nông trại, xem chúng ta sẽ đến nông trại và các bác nông dân sẽ thường làm những cái công việc gì nhá. Đầu tiên chúng ta sẽ có công việc milk the cows. Milk the cows chính là vắt sữa bò. Feed the chickens. Feed the chickens. Feed the chickens. Cho gà ăn. Pick vegetable. Pick vegetable. Pick vegetable. Hái rau, đi lượm rau củ quả ấy ạ. Collect eggs. Collect egg. Collect eggs. Collect eggs. Collect eggs. Đi thu gom trứng. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng kết hợp những cái cấu trúc câu mà I always milk the cows in the morning. I always milk the cows in the morning. Tôi luôn luôn vắt sữa bò vào buổi sáng. Hoặc là I always milk the cows before school. I always milk the cow before school. Tôi luôn luôn vắt sữa bò trước khi đi học. Đó, vậy thì các con hoàn toàn có thể dùng những cái từ trọng từ chỉ thời gian trong ngày. Ví dụ như là mình làm cái gì đó vào buổi sáng, mình làm vào buổi chiều, buổi trưa, hay là mình làm vào cái việc gì sau khi đi học về, hay là trước khi chúng mình đi học. Thì các bạn sẽ kết hợp cái cấu trúc câu đó và nói cho cô xem là chúng mình sẽ làm những cái công việc gì nhá. Còn bây giờ thì xin mời các con hãy cùng luyện từ, quay video và gửi cho cô ạ. Bye bye.